Trời vừa non vừa không có nước luôn rồi. Cần phải hú lại cái chai này ăn lâu. Nhà mình cần cái cây móc dầu mình giờ. Hướng mình đi ra đi. Rồi. Cái cây á. Rồi đấy. Cây đấy. Đấy. Cái này đông nặng quá. Dạo cái chân. Là dạo cái chân cho nó dựng đi coi. Luôn đây được ổn định rồi đó. Rồi. Thank you.
vừa được ngon rồi, trái này ngon nè, có nước nhiều nha. Nhiều ạ.